Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích mới. Và câu chuyện được mang tên Sự tích con thiêu thân. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, ở một làng gần Phá Tam Giang, tức là Thừa Thiên Huế ngày nay, có một chàng trai khỏe mạnh, thông minh, nhưng phải cái tính hơi gàn dở. Làm gì cũng khác người, lại chẳng ham thích cái gì được lâu. Năm 20 tuổi, chàng theo học một đạo sĩ, nhưng được vài năm lại chán, bỏ về. Ai hỏi thì nói rằng học phép thuật cốt được trường sinh bất tử, nhưng thử hỏi để làm gì? Bận tâm vì sống chết, tức là không chết. Không bận trí về phải trái, thế là mình trong sạch. Rồi chàng cũng cày cấy, làm lụng như mọi người. Năm 21 tuổi, chàng lấy vợ. Người vợ là một cô gái con nhà gia giáo và xinh đẹp. Hai vợ chồng sống với nhau rất hạnh phúc. Một hôm, người chồng đi làm về, vừa rửa chân tay vừa cười một mình. Anh nói: "Mình ạ, hôm nay tôi thấy một chị tuổi gần 30 cứ cuốc cuốc bới bới ngoài mương á. Chị ta mới bảo chồng tôi qua đời đã 2 năm nay. Trước khi mất, anh dặn tôi đừng có lấy ai. Tôi thề rằng bao giờ nước mương chảy ngược về phía tây thì họa chăng mới có chuyện em đi lấy chồng. Nay tang chồng đã mãn, cha mẹ tôi muốn gả tôi cho người khác, nên tôi phải ra đây cố cuốc để cho nước chảy về phía tây." Tôi mới nghe vậy liền cuốc giúp mấy nhát. Ai ngờ nước lập tức trở dòng chảy về phía tây. Chị đàn bà mừng quá, cứ lại cảm ơn tôi mãi. Vì thế tôi buồn cười từ chiều đến giờ. Người vợ nghe chồng kể chuyện, càng nghe càng xa sầm nét mặt. Trời ơi, hèn chi tối sập mặt trời mới thấy cái mặt. Đồ đàn bà hư thân mất nết. Thề thốt rồi lại nuốt lời. Anh chồng cứ cười ha hả. Chị vợ mắng nhiếc anh chồng thậm tệ. Thấy vợ thực sự nổi giận, anh mới nói: "Ngộ nhỡ anh chết thì em tính thế nào?" Chị vợ không kìm nổi nước mắt. "Thề với trời đất, nếu mà chẳng may anh chết đi, em sẽ làm nhà bên mộ, ở vậy hết đời cho trọn nghĩa vợ chồng." Chẳng ngờ nửa tháng sau, anh chồng đi cày về mắc trận mưa giông. Nửa đêm thì tay chân chết cứng như đá. Chị vợ hết đánh gió, lại xoa dầu, nhưng vẫn không cứu được. Đến sáng, anh chồng chết. Chị vợ khóc lóc là thảm thiết. Mấy lần đòi chết theo chồng, mai có làng xóm khuyên can mới cứu được. Đêm hôm trước ngày đưa tang chồng, chị vợ đang ngồi cạnh quan tài thì chợt nghe có tiếng gõ cửa. Nàng ra tiếp thì thấy một chàng thanh niên tuấn tú, tự xưng là bạn cũ của chồng chị. Nay nghe bạn mất, vội tìm đến viếng. Đêm khuya, trong không khí tĩnh lặng của khói hương, gái đẹp, trai xinh chẳng hẹn mà nên, dần dần xích lại gần nhau, cùng liếc mắt đưa tình. Bỗng người con trai ôm bụng, đau đớn ngã vật xuống đất. Người đàn bà hốt hoảng chạy lại đỡ dậy, hỏi sự tình. Chàng trai vừa rên lên vừa đáp: "Nàng ơi, ta vốn có bệnh đau bụng kinh niên. Khi ở nhà, mỗi lần lên cơn đau thế này, mẹ ta phải mua ốc người, nấu cháo cho ta ăn thì mới khỏi." Nghe bạn chồng nói những lời thảm thiết, chị ta bèn chạy xuống bếp nhóm lửa nấu nước. Xong vác dao xăm xăm bước lên nhà trên, định cãi nắp quan tài bổ đầu chồng lấy ốc nấu cháo cho tình nhân ăn. Nào ngờ
nắp quan tài được dỡ ra, thì người chồng bỗng thản nhiên dụi mắt ngồi dậy. Chị vợ kêu rú lên khủng khiếp, vội chạy về phía người tình. Nhưng trong nhà đã trống không, chẳng có một ai. Thì ra chỉ là ảo ảnh do người chồng dùng phép thuật mà anh đã học được ở đạo sĩ thuở nào tạo ra để thử lòng vợ. Người đàn bà hoảng sợ vùng bỏ chạy. Chẳng may trong lúc vội vàng, chị ta ngã vào bếp lửa và bị cháy thành tro. Từ đó cứ đêm đến, hễ cứ thắp đèn hoặc nhóm bếp lên, người ta lại thấy một loại côn trùng bé nhỏ bu quanh ngọn lửa rồi lao vào mà chịu chết cháy. Mọi người tin rằng đó là hậu thân của người đàn bà lẳng lơ, tệ bạc, đã chết vì ngọn lửa đam mê đầy tội lỗi của chính mình. Và đó chính là sự thích của con thiêu thân. Câu chuyện đến đây của chúng mình đã hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé và hẹn gặp lại nha.